Hãy tưởng tượng, một ngôi sao khổng lồ ngay trong hàng xóm vũ trụ của chúng ta bất ngờ nổ tung. Trong khoảnh khắc, nó sáng hơn cả hàng tỷ mặt trời cộng lại. Sức mạnh khủng khiếp ấy có thể thổi bay mọi thứ trong bán kính hàng trăm năm ánh sáng. Và nếu cú nổ ấy xảy ra, chỉ cách trái đất vài chục năm ánh sáng thôi, liệu nền văn minh nhân loại còn tồn tại được bao lâu? Chào mừng bạn đến với Tò mò Trưa, nơi chúng ta cùng nhau khám phá những bí ẩn khoa học, vũ trụ và những kịch bản có thể thay đổi số phận trái đất. Nếu bạn yêu thích những câu chuyện vừa rùng rợn vừa kỳ thú như thế này, đừng quên đăng ký kênh, bật chuông thông báo và thả một like để chúng mình có thêm động lực mang đến nhiều nội dung hấp dẫn hơn. Giờ thì hãy cùng bước vào vụ nổ kinh hoàng nhất vũ trụ, siêu tân tinh, bắt đầu từ cái chết dữ dội của một ngôi sao. Khi một ngôi sao chết, nó không chỉ đơn giản tắt đi như ngọn đèn dầu cạn dầu. Thực tế, cái chết của nó dữ dội hơn gấp nghìn lần. Một ngôi sao tồn tại nhờ sự cân bằng mong manh, trọng lực hút vào và áp suất nhiệt từ phản ứng hạt nhân đẩy ra ngoài. Khi còn trẻ, nó cháy bằng hydro, rồi đến helium, rồi cả những nguyên tố nặng hơn. Nhưng rồi nhiên liệu cạn kiệt, cán cân sụp đổ, trọng lực giành phần thắng. Lõi sao sụp đổ thành một khối siêu đặc, còn lớp vỏ bên ngoài nổ tung thành siêu tân tinh, vụ bùng nổ kinh hoàng nhất vũ trụ. Đó mới chỉ là khởi đầu. Và điều gì khiến siêu tân tinh trở nên khủng khiếp, khác biệt hoàn toàn so với cái chết lặng lẽ của những ngôi sao bình thường? Không phải ngôi sao nào cũng có cái chết oanh liệt như vậy. Chỉ những ngôi sao đủ lớn, thường gấp từ 8 đến 50 lần khối lượng mặt trời, mới đủ sức tạo ra siêu tân tinh. Khi sụp đổ, chúng có thể để lại sao neutron, nhỏ bé nhưng nặng gấp nhiều lần mặt trời, hoặc thậm chí là lỗ đen, nơi không gì, kể cả ánh sáng cũng có thể thoát ra. Trong một thiên hà như ngân hà, trung bình 100 năm mới có một vụ nổ, nhưng đa phần ở quá xa, chỉ có kính thiên văn mới nhận ra. Vậy điều gì sẽ xảy ra nếu một siêu tân tinh nổ ngay gần trái đất? Hãy tưởng tượng, một siêu tân tinh chỉ cách trái đất khoảng 50 năm ánh sáng. Ánh sáng cực tím và tia gamma của nó có thể đủ sức đốt cháy bầu khí quyển. Trong vài giây đầu tiên, năng lượng phát ra tương đương với toàn bộ năng lượng mặt trời tạo ra trong 10 tỷ năm. Nhiệt độ vụ nổ lên đến hàng tỷ độ C, tạo ra các nguyên tố nặng như vàng hay uranium. Nhưng với trái đất, thứ đến không phải vàng bạc mà là làn sóng tử thần. Khi ấy, loài người sẽ phải đối mặt với một chuỗi ác mộng nối tiếp nhau và không có chỗ để trốn thoát. Vậy nếu một ngôi sao khổng lồ chỉ cách trái đất 30 năm ánh sáng bất ngờ nổ tung thì sao? Trong vài giờ đầu, tia gamma và cực tím lao đến với tốc độ ánh sáng, phá hủy tầng ozone, lá chắn tự nhiên của chúng ta. Chỉ cần mất 1% ozone, nguy cơ ung thư và đột biến gen đã tăng mạnh. Nhưng một siêu tân tinh gần kề có thể xé toạc đến 50%, biến trái đất thành hành tinh bị thiêu đốt bởi mặt trời. Không chỉ thế, bức xạ mạnh còn ion hóa bầu khí quyển, tạo ra mưa axit nitric. Đại dương và đất liền bị axit hóa, chuỗi thức ăn tự nhiên sụp đổ. Và thảm kịch ấy mới chỉ là màn khởi động. Sau ánh sáng và bức xạ, một làn sóng tử thần khác đang ập đến. Sóng xung kích của vụ nổ sẽ lan ra khắp vũ trụ. Khi đến hệ mặt trời, nó có thể nén chặt gió mặt trời và bóp méo từ quyền bảo vệ trái đất. Tưởng tượng lớp áo giáp từ trường bị xé toạc, trái đất sẽ hững trọn bức xạ vũ trụ hàng nghìn năm. Một số siêu tân tinh còn tạo ra tia gamma burst, cơn bão năng lượng đủ sức quét sạch sự sống của cả hành tinh. May mắn thay, xác suất trái đất trúng trực diện gần như bằng không, nhưng chỉ cần lệch một chút, hậu quả vẫn khôn lường. Thật ra, đây không chỉ là giả thuyết. Trái đất đã từng hứng chịu dư âm từ siêu tân tinh, và dấu vết của nó vẫn còn được tìm thấy trong lịch sử. Các nhà khoa học tìm thấy dấu vết sắt 60, đồng vị chỉ sinh ra từ siêu tân tinh, trong trầm tích đại dương. Điều này cho thấy khoảng 2 đến 3 triệu năm trước, một vụ nổ gần kề đã để lại dấu ấn rõ rệt. Nhiều khả năng, nó góp phần vào những đợt tuyệt chủng sinh vật trong quá khứ. Ngay cả siêu tân tinh Kepler năm 1604 cũng sáng đến mức nhìn thấy ban ngày. Nhưng may mắn thay, nó ở cách hơn 20.000 năm ánh sáng. Điều đáng lo ngại là quanh chúng ta vẫn tồn tại những ngôi sao khổng lồ chờ phát nổ. Nổi tiếng nhất chính là Betelgeuse, ngôi sao đỏ trong chòm Orion, lớn gấp 700 lần mặt trời. Nó đã ở cuối vòng đời,
có thể nổ trong vài trăm nghìn năm nữa, hoặc ngày mai. Tin vui là Betelgeuse cách chúng ta 640 năm ánh sáng, đủ xa để không gây hại, nhưng đủ gần để biến bầu trời đêm thành bữa tiệc ánh sáng. Ngoài ra, còn có những ứng viên khác như IK Pegasi hay Spica, tuy xa hơn nhưng cũng nhắc nhở rằng trái đất không bao giờ an toàn tuyệt đối. Vậy câu hỏi lớn nhất đặt ra là liệu con người có thể làm gì trước sức mạnh hủy diệt ấy? Thẳng thắn mà nói, nếu một siêu tân tinh nổ trong vòng 30 năm ánh sáng, chúng ta gần như không có cơ hội. Không công nghệ nào hiện tại đủ để che chắn hay di tản. Điều duy nhất ta có thể làm là quan sát, dự đoán và hy vọng nó không xảy ra trong thời gian ngắn sắp tới. Nhưng nghiên cứu siêu tân tinh vẫn vô cùng quan trọng. Nó giúp ta hiểu vòng đời của sao, cách các nguyên tố nặng hình thành và cả nguồn gốc sự tồn tại của chính chúng ta. Bởi lẽ, từng nguyên tử trong máu, xương, thậm chí cả vàng trên ngón tay bạn đều sinh ra từ bụng một ngôi sao. Nói cách khác, chúng ta chính là con của những vì sao. Vậy là bạn đã cùng Tò Mò Trưa đi qua một hành trình rùng rợn. Từ cái chết của một ngôi sao, sức mạnh khủng khiếp của siêu tân tinh, đến kịch bản nếu nó xảy ra ngay cạnh trái đất. Nghe đáng sợ nhưng cũng thật kỳ diệu, vì chính nhờ những vụ nổ ấy mà vũ trụ mới có sự sống như hôm nay. Nếu bạn thấy câu chuyện này hấp dẫn, đừng quên like video, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những bí ẩn tiếp theo. Và bây giờ, mình muốn hỏi bạn, nếu biết chắc 1 triệu năm nữa Betelgeuse sẽ nổ, bạn có thấy bầu trời đêm lãng mạn như trước không? Hãy để lại bình luận phía dưới, biết đâu câu trả lời của bạn sẽ mở ra một cuộc trò chuyện thú vị cho cả cộng đồng.